sân vườn mới hoàn chỉnh cho khách xem nhà. Cỏ xanh mướt đẹp quá, bắp và lim. Thiên nhiên vừa về, mát mẻ. Suối nha, đây con suối. Giống Đà Lạt, giống cảnh Đà Lạt, suối suối cát này mình để cho trẻ em bé đồ nít rồi nó xuống nó cứ lội nó chơi thoải mái sạch nha, không có dơ. Chiều cho con cháu vô ngồi dọc cát rồi lấy xe cẩu xe cuốc rồi ha. Đây sông tắm. Chim cướp. Thiên tế vạn tế nha, có giếng trời luôn nha, ở tại núi. Ai có nhu cầu làm sân vườn ha thì cứ liên hệ tới em nha, tư vấn và thiết kế nhiệt tình nha. Giá kẻ ăn thua vào gia chủ nha. Sạch sẽ quá đẹp. Kêu quả đầu tiên nha. Hỏi nha. Hỏi sẽ. Mai vàng phúc. Còn đây là sân trong. Còn cá coi tùng tùng này non nhãn long nha, nhãn long dán bay chuẩn bị cho trái. Cá coi đang xử lý để hạ cá bên kia chưa có sữa bay nha. Mát mát nữa.